Mến chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Toàn Đỗ Handyman Channel. Thì hôm nay mình có một cái laptop các bạn, mình chuẩn bị recycle nó. Thành ra nhưng mà trước khi mình recycle nó các bạn, thì mình phải mở cái hard drive ra, cùng trải nghiệm với các bạn làm sao mình sử dụng lại cái hard drive này sau khi mình đã recycle cái computer ha các bạn. Thì đây là cái hard drive nè. Đó, các bạn thấy cái hard drive đó là cái hard drive của nó là solid state nè các bạn. Đó, thì thay vì mình giục cái laptop thì mình phải giữ cái này lại, giữ cái hard drive này lại để chi các bạn, để mình store data. Đó, bây giờ mình bắt đầu mình bỏ cái laptop qua một bên và cùng trải nghiệm với các bạn làm sao mình sử dụng lại những cái hard drive cũ từ những cái laptop đã recycle các bạn. Giả sử đây là những cái hard drive mình đã tháo ra từ cái laptop đó các bạn. Đó, thì các bạn thấy ở trên bàn của mình có 3 loại hard drive hết các bạn. Tại vì các bạn tháo từ những cái laptop cũ á, thì nó có khoảng 3-4 loại lần các bạn. Thì đây là một trong những loại hard drive mà mình thường gặp. Đó, nếu mà cái laptop của các bạn á, thì cái loại nhỏ này nó gọi là 2.5. Đó, 2.5 hard drive. Đó, thì cái 2.5 này thì các bạn phân biệt nó bằng cái gì các bạn? Thứ nhất nó là rất là nhỏ ha. Đó. Rồi cái thứ hai nữa, nếu mà các bạn đo cái loại 2.5 hard drive đó các bạn, nếu mà bạn đo ra thì nó rơi vào tầm khoảng 2.75 inches ha các bạn. Đó, thì đa số là nó sẽ rơi vào 2.75 đó các bạn. Đó, nó rất là standard ha. Đó, rồi để phân biệt rồi nó phân biệt qua cái connector nữa các bạn. Đó, nếu mà các bạn thấy cái connector nó như thế này nè các bạn. Đó, cái pin đó nè các bạn. Nó có hai phần ha, phần nhỏ phần lớn, mà cái pin nó dày nè. Đó, thì cái này nó gọi là SATA connector các bạn. Đó, cái dày này nè thì nó là cái công nghệ cũ, nó cũng xài ở bên trong, nó có cái header với lại có cái disk đó các bạn. Thì khi mà chạy á thì cái header nó sẽ đọc đọc data từ cái disk nó sẽ quay cái header, nó sẽ đọc ha các bạn. Đó, còn cái hard drive này là solid state đó các bạn. Đó, cái này là cái latest bây giờ design, nó là chip. Đó, nó là memory chip, nó chứa dữ liệu ha các bạn. Nó không có cái mechanical giống như cái bên đây ha, giống như cái Toshiba bên đây. Đó, này là loại cũ, còn loại này là đa số laptop bây giờ là dùng loại này. Thứ nhất là giá thành nó rẻ, thứ hai là nó nhẹ nữa các bạn. Nó là solid state, nhưng mà khi mà dùng cái solid state này các bạn, khi nào nó bị hư á thì các bạn khó recovery data lắm. Còn cái này á thì mình recovery dễ, tại nó là mechanical, còn này là chip mà hư là khó khó recovery lại lắm các bạn. Còn cái này là cái gì các bạn? Cái này cái size nó cũng giống luôn, nó là 2.5 cho laptop, nhưng mà nó khác các bạn. Để mình để side by side này các bạn, cho các bạn thấy ha. Đó, các bạn thấy cái pin bên trái ha, bên trái nó có khoảng 40 tới 44. Đó, 40 là hàng này nè các bạn. Ngoài đây nó còn có 4 pin nữa là 44 pin. Đó, thì nó gọi là IDE. Đó, nó gọi IDE connector. Còn cái bên đây nó gọi là SATA ha các bạn. Đó, thì đó là mình phân biệt rồi. Bây giờ làm sao mà mình để đọc được rồi mình storage cái data từ vô trong những cái hard drive cũ này các bạn. Đó, có hai loại connector đúng không các bạn. Đó, các bạn lên Amazon, các bạn lên trên Amazon các bạn mua cái này nè các bạn. Đó. Đó,
các bạn mua cái reader này nè. Đó, cái reader này nó gọi là giống như toàn đoàn có hai cái reader nè. Đó, một cái là để đọc SATA connector này, các bạn thấy không? Đó, SATA connector. Còn một cái nữa là đọc ID connector. Đó, các bạn thấy cái ID connector nãy mình thấy á, nó có 40 pin nè. Đó, 40 pin, còn 4 cái pin mà hồi nãy nó nằm riêng ra các bạn nè, 4 cái pin này nè các bạn. Đó, thì là không có dùng ha. Đó, các bạn lên Amazon các bạn mua nha, chỉ có mấy đồng thôi các bạn. Nhưng mà một đầu là mình ghim vào trong cái hard drive, còn một đầu là nó ra ngoài bằng cổng USB ha các bạn. Đó, bây giờ mình thử cho các bạn xem. Bây giờ mình lấy một cái lấy đại một cái này đi ha các bạn. Đó, lấy đại cái Toshiba đi ha. Đó, cái Toshiba này các bạn thấy không? Đó, connector đây. Thì các bạn chỉ cần ghim vô thôi. Ghim connector vô ha các bạn. Đó, các bạn ghim vô rồi. Còn đầu bên đây này các bạn là USB ha. Các bạn bật computer lên rồi các bạn ghim vô cổng USB là mình sẽ đọc được ha. Và đây là cái computer của mình ha các bạn. Đó, còn đây là cái hard drive. Đó, bây giờ mình lấy một đầu USB mình ghim vào trong cái computer ha các bạn. Đó, giờ mình ghim vô nha. Đó, các bạn nghe một cái tiếng ton cái là nó nhận diện ra cái device đó các bạn. Đó, nó pop up lên nó cho mình biết là nhận diện được cái device rồi các bạn. Đó. Đó, thì nó hiện lên cái device mới nè, mình đặt nó là kiếm tiền nè ha các bạn. Đó, thì trong cái hot drive này nè, mình có để một vài cái folder nè các bạn. Đó, đó, cái Windows 7 Needle 10 đó. Vậy là ok ha các bạn. Sau khi mình đọc xong, giờ mình tiếp tục mình qua cái hard drive thứ hai ha các bạn. Đó, cái IDE các bạn. Thì cái ID pin của nó là sẽ là 40 pin ha các bạn. Đó, 40 pin thì nó tương ứng với lại 40 pin ở trên cái connector này. Đó, các bạn nhớ, các bạn khi các bạn gắn vô các bạn nhớ nó bị miss một cái pin nè, thấy không? Đó, chỗ này nè, không có pin ha. Bên tương ứng với bên đây không có pin nè. Đó, các bạn ghim nó phải match với nhau nha. Đó, nếu mà các bạn mà không để đúng chiều á thì nó sẽ bị cong cái pin đi, nó hư cái hard drive của mình đó. Các bạn bỏ vô, các bạn đè nó vô. Rồi, bây giờ các bạn tiếp tục giống như cái hồi nãy. Giống như cái hồi nãy ha các bạn. Rồi, bây giờ mình tháo cái này ra, cái nãy mình ghim á, rồi mình gắn cái mới vô. Đó, đây là cổng dây của cái mới ha các bạn. Đây là cái mới nè, đó. Mới ha. Đó, giờ mình ghim vô. Mình cũng đó, các bạn thấy nó chạy lên, nó detect nè, nó thấy được cái hard drive rồi nè. Đó. Rồi nó install cái driver vô ha. Đó, giờ mình bật lên thôi. Giờ mình vô My Computer mình bật lên. Đó, mình thấy đây nè, đây là cái mới nè, 111 GB nè. Đó, các bạn thấy không, quá trời file rồi nè. Đó, cái này là từ một cái computer khác mình lấy ra, cái file nó vẫn giữ nguyên nè, các bạn thấy không? Đó, các bạn thấy program file nè. Đó, từ một cái Windows các bạn. Giờ mình muốn backup những cái thông tin gì ở trên cái hard drive này nè, mình backup nó ra ha các bạn. Đó, rồi khi backup xong rồi đó, mình bỏ nó qua một cái hard drive khác, rồi mình format cái hard drive này, rồi mình dùng nó với mục đích là để sử dụng để store data ha các bạn. Đó, các bạn thấy hay không? Đó, các bạn chỉ cần mua một cái connector có mấy đồng thôi mà các bạn dùng hết
mình dùng lại được, mình xử lý, mình sử dụng lại được cái hard drive cũ ha các bạn. Đó. Rồi kế đến là cái hard drive này ha các bạn. Cái này giống như hồi nãy mình nói á, nó là solid state ha. Đó, tức là cái này là dùng memory để store dữ liệu ha các bạn. Đó, trong đây là memory nha các bạn, chứ không phải là mechanical disk với cái header ha. Đó, thì cái này thì nó là SATA này các bạn thấy không? SATA thì tương ứng với connector này, nãy mình dùng cho Toshiba đó các bạn. Đó, thì mình cũng dùng vậy thôi, miễn sao cái connector nó match là các bạn sử dụng được, thấy không? Đó, các bạn thấy nó match không? Rồi bây giờ mình cũng ghim vô. Đó. Đó, thì mình không cần ghim nữa, tại nó giống nhau hết các bạn. Đó. Rồi xong thì cái này là cái nhỏ của laptop ha các bạn. Nhưng mà ngoài những cái nhỏ này nè các bạn, thì các bạn cũng để ý, các bạn sẽ thấy có một cái to nữa đúng không? Đó, cái to thì nó sẽ bự bằng hai cái nhỏ này nè các bạn. Đó. Thì cái hard drive này nó gọi là cái hard drive này cho computer các bạn, thì nó gọi là 3.5 ha. Nó gọi 3.5 hard drive. Đó, thì nó sẽ dùng cho những cái desktop của mình á, hay dùng á các bạn. Đó, hồi xưa mình dùng mấy cái desktop to đó thì nó dùng cái bự này. Cái này nó rất là bền nha các bạn xài 10-20 năm không xi nhê gì hết đó. Đó, thì nhưng mà bởi bây giờ mình vẫn thích cái bự này các bạn. Đó, mình collect những cái to này nè các bạn stack nó lên. Ở bên ngoài nó có bán mấy cái housing đó các bạn, bạn mua về bạn stack nhiều cái lên thì các bạn có một cái storage bự ha các bạn. Đó, thì cái này nó cũng giống vậy thôi các bạn cũng lên Amazon. Đó, các bạn mua cái connector, thì cái connector nó cũng giống như thế này thôi các bạn. Các bạn ghim vô ha. Đó, các bạn ghim vô. Đó. Đó, các bạn ghim vô rồi các bạn cũng bỏ vô computer, các bạn store data thôi. Đó. Thì nhưng mà cái này nó require thêm cái power supply nó nhiều hơn nữa các bạn. Có thể là cái connector này nè, cho cái hard disk bự này nè các bạn, nó có thêm một cái cụm dây riêng nữa để nó supply cái power để run cái disk ở bên trong đó các bạn. Thì các bạn make sure các bạn mua cho đúng ha. Đó, các bạn phải mua cái reader cho 3.5 hard drive ha các bạn. Đó, thì Toàn chỉ muốn chia sẻ với các bạn đừng có bỏ những cái hard drive cũ lấy ra khi mà mình recycle cái computer của mình ha các bạn. Đó, mình tiết kiệm, mình giữ nó lại để mình store data. Đó. Thì xin cho Toàn kết thúc video tại đây. Chúc các bạn luôn luôn thành công trong cuộc sống. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.